Tiếp theo chương trình chúng tôi xin giới thiệu Thạc sĩ Nguyễn Hữu Văn lên trình bày đề tài về điều trị những tạo nhịp không cần thiết ở bệnh nhân mang máy tạo nhịp. Xin mời thạc sĩ. Và phần thứ hai là giới thiệu hai cái chức năng của máy tạo nhịp Medtronic, nó có thể giúp giảm tạo nhịp thất phải. Thì ta đã biết rồi, mục đích của tạo nhịp là để ngừa ngất do nhịp chậm và cái tạo nhịp gần giống như nhịp tự nhiên, bảo tồn huyết động và bảo tồn chức năng tim, giúp người bệnh cuộc sống bình thường cũng như là giảm tử vong và tật bệnh. Tuy nhiên không phải lúc nào tạo nhịp gần giống như tự nhiên cũng là tốt cả, mà nó có thể gây hại. Thì những cái bằng chứng đầu tiên tới từ những nghiên cứu David ở đây ta thấy là một nghiên cứu về cái máy phá rung, và với mục đích ban đầu là chứng minh rằng cái lợi điểm giảm tử vong của tạo nhịp sinh lý hai buồng DDD so với PVI ở bệnh nhân mang máy ICD. Thì nghiên cứu này thực hiện trên 506 bệnh nhân, cuối cùng là phải ngưng sớm là vì cái nhóm ICD mà có hai buồng với cái nhịp tạo nhịp là 70 lần một phút thì có nguy cơ tử vong và suy tim tăng tới 1,6 lần so với nhóm mà máy một buồng chỉ để backup có 40 lần một phút. Và người ta nhận thấy rằng cái tỷ lệ tạo nhịp thất phải ở nhóm hai buồng DD là 55%, rất là cao so với cái nhóm PVI chỉ có 2,9%. Thì sau nghiên cứu này người ta phải lập tức phải làm một nghiên cứu khác để khẳng định lại chuyện đó. Thì đây là nghiên cứu Mole Substudy. Thì cái nghiên cứu Mole này là nó chọn bệnh từ nghiên cứu Post Selection Trial. Nó đã chọn ra được 1.339 bệnh nhân với suy hút xoang và có quy rép hẹp, và mục đích của nó là tìm sự liên kết giữa tạo nhịp thất phải, tích lũy và suy tim. Thì kết quả là ở cái bảng này ta thấy cái đường ở phía dưới này là cái đường tỷ lệ tạo nhịp của thất phải. Khi mà cái tạo nhịp thất phải từ 40% trở lên thì cái suy tim cho thấy nó tăng lên rõ ràng, gọi là hàng định. Và người ta nhận thấy nữa là với một cái tạo nhịp thấp mà dưới 40% thì giảm đi 10% tạo nhịp thất phải thì giúp giảm tới 54% nguy cơ tương đối phải nhập viện vì suy tim. Và cái nguy cơ này nhập viện vì suy tim là chỉ là 2% khi tạo nhịp thất phải, ít hơn 10%. Cái nghiên cứu này nó cũng thấy là cái tạo nhịp thất phải, ở đây là tỷ lệ tạo nhịp thất phải, và ở đây là cái nguy cơ bị rung nhĩ ở máy hai buồng DDR, và ở bệnh nhân đây là cái nguy cơ rung nhĩ ở máy bệnh nhân mang máy một buồng DVIR. Thì ta thấy là cái tỷ lệ rung nhĩ tăng từ 0,7 đến 1% khi tỷ lệ tạo nhịp thất phải tăng. Thì cái nghiên cứu này cuối cùng nó kết luận là khi mà tăng cái tạo nhịp tỷ lệ tạo nhịp thất phải trên 40% thì nó sẽ làm tăng cái ý nghĩa suy tim, đồng thời có ý nghĩa rung nhĩ khi tạo nhịp thất phải trên 85%. Vì lý do này mà tác giả Nielsen và cộng sự củng cố cái giả thuyết bằng là thử nghiệm trên 177 bệnh nhân suy hút xoang và được tạo nhịp lập trình tạo nhịp một buồng ở nhĩ AIR và tạo nhịp hai buồng với cái lập trình thời gian AV delay có thể là 150 ms hoặc là 300 ms. Thì cái kết quả là cái tạo nhịp một buồng ở nhĩ làm giảm rung nhĩ so với tạo nhịp hai buồng. Đồng thời người ta cũng ghi nhận là kích thước nhĩ trái ở cái nhóm DDR tăng có ý nghĩa. Đó. Một tác giả khác là ông Steinberg ở Đức, ông đã làm cái nghiên cứu bên của cái MADRID 2. Đây là một nghiên cứu dựa trên cái nghiên cứu đặt ICD để phòng ngừa thứ phát. Thì ông có chứng minh được qua nghiên cứu này là nếu mà tạo nhịp thất phải thường xuyên trên 50% thì sẽ làm tăng tỷ lệ tử vong, tăng xuất hiện các cơn nhịp nhanh thấp, đồng thời làm tăng nguy cơ nhập viện vì suy tim. Đó có ý nghĩa thống kê với B nhỏ hơn 0,001. Tác giả khác là ông Ganibal và cộng sự tiến hành thử nghiệm phân nhóm 250 bệnh nhân được đặt ICD để phòng ngừa đột tử thứ phát. Thì chia làm hai nhóm, cái nhóm có tạo nhịp thất phải trên 2% và nhóm có tạo nhịp thất phải nhỏ hơn 2%. Thì để test cái giả thuyết rằng tạo nhịp thất phải làm tăng tỷ lệ tử vong và nhập viện do suy tim, thì cái kết quả của cái nghiên cứu này đưa ra là tạo nhịp thất phải trên 2% và cái chức năng tâm thu phân xuất tống máu của thất đái nhỏ hơn 40% là các yếu tố độc lập dự báo loạn nhịp tái phát, tử vong và nhập viện do suy tim. Như vậy thì tới đây thì người ta thấy cái bằng chứng
của việc tạo nhịp thất phải nhiều và sẽ làm tăng tỷ lệ suy tim và tử vong cũng như rối loạn nhịp. Do đó người ta mới lặp lại tại sao như vậy. Thì có lẽ là cái này là một cái cơ chế về mặt lý thuyết, là ta thấy là nếu mà tạo nhịp ở thất phải sẽ làm cho cái thất phải kích hoạt trước cái thất trái và làm sự chậm dẫn truyền trong tâm thất, cũng như là gây rối loạn vận động vùng, cũng như là tăng áp lực và tăng tải lên cơ tim và làm suy tim. Và cái hậu quả đồng bộ này là gì? Là tăng rung nhĩ, tăng suy tim, nhập viện vì suy tim, tăng rối loạn nhịp thất và tăng tỷ lệ tử vong. Như vậy thì một điều người ta rất quan tâm đó là bệnh nhân suy nốt xoang thực sự thì cái rối loạn dẫn truyền nhịp thất nhiều trường hợp nó còn nguyên vẹn và không cần phải tạo nhịp thất phải. Là thành ra những cái ca bị suy nốt xoang là hoàn toàn có thể là không cần phải tạo nhịp thất, mà là dễ bị tạo nhịp thất phải không cần thiết. Như vậy thì người ta sẽ nghĩa đến suy nốt xoang này nếu mà không có rối loạn dẫn truyền nhịp thất là khi cái điểm Queen's trên 120 chu kỳ một phút và có khả năng block nhĩ thất trong tương lai khi có BR dài hoặc là QS rộng hoặc là điểm Queen's nhỏ hơn 120 chu kỳ một phút. Thì đối với suy nốt xoang người ta có thể lập trình là máy một buồng hoặc là máy hai buồng với chức năng Surge AV Hysteresis mà chúng ta sẽ nói đến sau đây. Thì cái lập trình một buồng á thì nó sinh lý, nhưng mà vấn đề là nó có thể gây ra bệnh nhân có thể bị ngất khi mà có xuất hiện thêm block nhĩ thất. Thì ta thấy là ở đây là nếu mà suy nốt xoang mà chỉ tạo nhịp buồng thấp thôi có thể dẫn tới nào là rối loạn vận động vùng, mất đồng bộ, tổn thương cơ tim, suy tim, tử vong. Ngoài ra còn có rung nhĩ, đột quỵ, vân vân. Thành ra cái lựa chọn AAIR là lựa chọn tại nhịp một buồng nhĩ thì nó có vẻ là có lợi và có vẻ sinh lý nhất. Nó sẽ cải thiện được huyết động, giảm tử vong cũng như đột quỵ và so với cái tạo nhịp một buồng ở thấp. Thì người ta khẳng định cái chuyện này qua cái nghiên cứu Danis là ở bệnh nhân suy nốt xoang tạo nhịp nhĩ giúp làm giảm rung nhĩ, thuyên tắc, suy tim và tử vong với tổng số 225 bệnh nhân, tuổi trung bình 76 và một trung tâm và theo dõi trong vòng thời gian 40 tháng. Thì đây cái kết quả nghiên cứu cho thấy ở nhóm tạo nhịp nhĩ và nhóm tạo nhịp thấp thì cái nhóm tạo nhịp nhĩ là giảm tỷ lệ tử vong chung với B bằng 0,045. Ngoài ra nó tính riêng trong cái nguy cơ tử vong tim mạch thì cái sự khác biệt nó còn lớn hơn nữa. Đồng thời nó làm giảm cái nguy cơ tích lũy của rung nhĩ kịch phát với B bằng 0,012, làm giảm nguy cơ tích lũy rung nhĩ mạng B bằng 0,004. Vấn đề như vậy thì rõ ràng là cái tạo nhịp một buồng ở nhĩ thì rất tốt, nhưng vấn đề là chúng ta có thể không tạo nhịp được thấp khi có xuất hiện cái block nhĩ thấp rồi bệnh nhân có thể ngất, cũng như là khi mà còn xài một số loại thuốc làm chậm cái dẫn truyền nhĩ thấp hoặc là block dẫn truyền nhĩ thấp thì chúng ta không sử dụng được cái mốt này, và thậm chí là xuất vi nhĩ thì không có dây thất bảo vệ, bệnh nhân có thể ngất. Thì trong các nghiên cứu thì ta thấy là cái tỷ lệ các tác giả như Rosenquist, Anderson, Sutton hay ông Hay thì ta thấy là cái tỷ lệ xuất hiện rung nhĩ xuất hiện block nhĩ thấp ở bệnh nhân suy nốt xoang có thể trung bình trong cái nghiên cứu là từ 2 cho đến 8,5% và tỷ lệ xuất hiện hàng năm tính theo năm là khoảng từ 0,6 đến 2,8%. Thành ra rốt cuộc là rất nhiều các nhà lâm sàng phải chọn tạo nhịp hai buồng. Đây là một cái tạo nhịp hai buồng nó nhìn rất là đẹp nhưng mà rõ ràng là tạo nhịp thất quá nhiều, toàn bộ tạo nhịp thất. Do đó cái tạo nhịp thất này trở nên là không cần thiết nếu bệnh nhân chỉ có block nhĩ thất từng lúc, chỉ có suy nốt xoang đơn thuần, hoặc là ta lập trình một cách đơn giản là AV delay 120 mJ. Thành ra chúng ta sẽ trong cái thiết bị của Medtronic nó có những cái chế độ giúp chúng ta có thể làm giảm tạo nhịp thất phải, đó là có thể là Surge AV hoặc là MVB như là bác sĩ Vũ đang trình bày. Thì nếu mà ta chỉ dùng cái AV delay dài thì có thể giúp tạo nhịp không cần thiết, giảm cái tạo nhịp không cần thiết ở thất phải. Tuy nhiên nó sẽ gây ra một số cái bất lợi trong việc cài đặt cái máy tạo nhịp, có thể làm giảm điểm block 21 do kéo dài tổng thời gian trơ ở nhĩ, làm mất chức năng cái mode switching trong trường hợp rung nhĩ và dễ gây hội chứng nhịp nhanh qua máy tạo nhịp. Thì Medtronic có đưa ra cái chức năng cũ là Surge AV mà sau này là có MVB, tức là quản lý cái tạo nhịp ở thất phải để giúp tối ưu hóa
cái AV delay đồng thời làm giúp mà giảm cái tạo nhịp không cần thiết ở thất phải. Thì chúng ta thấy ở đây nếu cái AV delay chỉ là 180 thì ở đây là có V-bay tức là tạo nhịp ở thất phải, nhưng mà nếu cái chức năng search AV nó kéo dài thời gian nhị thức ra thì ở đây ta thấy xuất hiện V-send. Như vậy thì rõ ràng những trường hợp này là không cần tạo nhịp. Đây là kết quả lâm sàng với nghiên cứu search AV thì của tác giả Silverman tôi thấy là nó thể giảm với chức năng search AV này, tôi thấy tới 25% bệnh nhân, hơn 25% bệnh nhân là send, có nghĩa là không cần cái tạo nhịp nữa. Trong khi nếu mà không có chức năng này thì cái tỷ lệ mà send chỉ là khoảng từ 5 đến 7%. Xin lỗi, cái này thiếu chữ VD. Chức năng tạo nhịp tác giả như Gillis thì thấy là tạo nhịp thất phải nó giảm xuống còn lại 0,3% với chức năng MVP, và với cái mode mà DD thông thường thì chúng ta thấy tới phải 65% tạo nhịp ở thất phải. Tương tự tác giả Milasinovic cũng vậy. Ở đây là dẫn truyền nhị thất còn nguyên vẹn, tức là suy nút xoang. Ta thấy tới 65% bệnh nhân, trong cái nghiên cứu này có 206 bệnh nhân đó, thì có thể 65% đã được giảm cái tỷ lệ tạo nhịp thất phải từ 90 đến 100%, nhưng nó không còn tạo nhịp thất phải nữa. Đây là cái mode MVP ở trên cái máy tạo nhịp của Medtronic. Thì cái mode này nó hoạt động theo cái cơ chế đầu tiên là tạo nhịp một buồng nhĩ trước. Thì ta thấy rõ ràng là ở đây là A-send và V-send là toàn bộ là không có tạo nhịp thất phải. Nếu trong trường hợp nó xuất hiện một cái block nhị thất dẫn tới không dẫn truyền thì ở đây nó có backup của chế độ VVI tạo nhịp ở thất phải giúp cho bệnh nhân không bị ngất. Và trong trường hợp có quá nhiều các cái sóng nhĩ mà không dẫn thì ở đây nó sẽ tự động chuyển qua chế độ tạo nhịp hai buồng. Thì cái cơ chế hoạt động là và thấy như đã trình bày trong trường hợp mà có tương tự như vậy, khi mà có rung nhĩ hoặc là nhịp nhanh nhĩ thì đầu tiên nó sẽ chuyển từ mode AI đến mode DDIR, và khi mà cái cơn mà rung nhĩ này nó kết thúc thì nó sẽ chuyển qua mode hai buồng, rồi là check cái dẫn truyền nhĩ thấp. Nếu mà dẫn truyền nhĩ thấp nguyên vẹn thì nó sẽ tự động chuyển lên chế độ một buồng. Đây là kết quả về nghiên cứu của MVP, thì rõ ràng là nó làm giảm cái tạo nhịp thất phải mà không có làm mất đi cái hỗ trợ ở nhịp nhĩ theo nghiên cứu của ông Sweeney. Đây là một nghiên cứu khác cho thấy là nghiên cứu này là Say-Base đăng trên đề nghị bệnh lệnh, thì với cái tạo nhịp hai buồng mà với chức năng MVP của Medtronic thì nó giảm đi so với cái hai buồng thông thường thì nó sẽ giảm tỷ lệ rung nhĩ với cái B bằng 0,009. Trong cái nghiên cứu này rất tiếc là nó không có cái kết luận là giảm tỷ lệ suy tim gì cả. Thì tóm lại ta thấy là cái tạo nhịp thất phải mà không cần thiết thì sẽ làm tăng nguy cơ rung nhĩ, rối loạn nhịp cũng như là suy tim. Và với cái chức năng MVP hoặc là chức năng search AV của cái máy tạo nhịp Medtronic là phương pháp hữu hiệu để giúp giảm tạo nhịp thất phải, và nó cũng an toàn cho người bệnh. Cảm ơn sự theo dõi của quý vị.